Câu hỏi trắc nghiệm an toàn điều độ lưới điện phân phối, đơn vị quản lý vận hành là đơn vị nào? Trả lời là đơn vị trực tiếp quản lý vận hành công trình điện lực. Nhân viên vận hành tại đội quản lý điện là những người nào? Trả lời trực ban, nhân viên, công nhân vận hành, thao tác lưới điện. Thế nào là làm việc có điện? Trả lời là công việc làm ở thiết bị đang mang điện, có sử dụng các trang bị, dụng cụ chuyên dùng. Điện hạ áp được quy ước từ bao nhiêu V? Trả lời dưới 1000 V. Điện cao áp được quy ước từ bao nhiêu V? Trả lời từ 1000 V trở lên. Khi nhận được lệnh có nguy cơ mất an toàn cho người hoặc thiết bị thì người nhận lệnh có quyền gì? Trả lời không chấp hành, báo cáo cấp trên trực tiếp, cấp có thẩm quyền nếu người ra lệnh không chấp thuận. Khi phát hiện có người bị điện giật, người phát hiện phải làm gì? Trả lời tìm biện pháp nhanh nhất để tách nạn nhân ra khỏi mạch điện và sơ cứu. Rủi ro được phân loại theo mấy mức độ? Trả lời 4. Không cho phép thao tác tại chỗ thiết bị đóng cách ngoài trời trong điều kiện thời tiết xấu, mưa tạo thành dòng chảy, dông sét, ngập lụt, gió từ cấp 06 trở lên, đúng hay sai? Trả lời đúng. Khoảng cách an toàn khi làm việc gần điện áp 22 kV mà không có rào chắn không nhỏ hơn bao nhiêu? Trả lời không 1 mét. Khoảng cách an toàn khi làm việc gần đường dây, thiết bị mang điện áp 22 kV có rào chắn không nhỏ hơn bao nhiêu? Trả lời 0,6 mét. Khoảng cách an toàn đối với lưới điện hạ áp là bao nhiêu? Trả lời 0,3 mét. Hãy nêu khoảng cách đảm bảo an toàn điện khi làm việc gần nơi có điện 22 kV. Trả lời khoảng cách an toàn điện khi không có rào chắn 1 mét, khoảng cách an toàn điện khi có rào chắn 0,6 mét, khoảng cách cho phép nhỏ nhất 0,6 mét, khoảng cách an toàn phóng điện đối với thiết bị, dụng cụ, phương tiện, trừ xe chuyên dùng sửa chữa điện 4 mét. Một trong những biện pháp tổ chức để đảm bảo an toàn khi làm việc ở thiết bị điện là gì? Trả lời làm việc theo phiếu công tác, lệnh công tác. Các công việc nào phải thực hiện theo phiếu công tác? Trả lời các công việc có mức độ rủi ro từ cấp 2 trở lên, làm việc với đường dây, thiết bị điện cao áp, cắt điện, có điện, gần phần có điện cao áp, làm việc với đường dây, thiết bị điện hạ áp, đại tu, sửa chữa lớn, hay kéo dây đường trục, hay chuyển cột điện, chuyển điểm đấu nối. Nếu trên thiết bị điện, lưới điện có nhiều đơn vị công tác thì chỉ được đóng điện khi nào? Trả lời đã khóa tất cả các phiếu công tác của các đơn vị công tác. Thao tác đóng điện vào thiết bị đã cắt điện khi làm việc được thực hiện khi nào? Trả lời đã khóa tất cả các phiếu công tác của các đơn vị công tác có liên quan đảm bảo thiết bị sẽ đóng điện tuyệt đối an toàn. Nơi làm việc đã tháo biển báo và rào chắn tạm thời khi làm việc, nếu có, đặt lại rào chắn cố định. Tại nơi trực vận hành của đơn vị quản lý vận hành đã tháo hết các dấu hiệu báo có đơn vị công tác làm việc trên sơ đồ. Khi mở cửa lưới để kiểm tra thiết bị đang vận hành thì người kiểm tra phải có bậc an toàn điện tối thiểu bao nhiêu? Trả lời do người có bậc 3 an toàn điện trở lên. Để cấp cứu nạn nhân bị điện giật sau khi đã tách ra khỏi mạch điện ta phải tiến hành hô hấp nhân tạo và hà hơi thổi ngạt ngay khi phát hiện thấy như thế nào? Trả lời nạn nhân ngừng thở, toàn thân co giật giống như chết. Khi cấp cứu nạn nhân bị điện giật sau khi đã tách ra khỏi mạch điện, nếu nạn nhân mất tri giác, thở nhẹ, tim đập yếu thì phải thực hiện gì? Trả lời đặt nạn nhân ra chỗ thoáng khí, nới rộng quần, áo, thắt lưng, moi rớt rãi trong mồm, đặt nạn nhân nằm nghiêng, ma sát toàn thân cho nóng lên. Khi phát hiện người bị điện giật ở điện hạ áp, nếu không cắt được nguồn điện phải thực hiện biện pháp gì? Trả lời đứng trên bàn, ghế, tấm gỗ khô, đi dép, ủng cao su, đeo găng tay cao su kéo nạn nhân tách khỏi mạch điện, dùng tay nắm quần áo khô của nạn nhân để kéo ra, dùng gậy gỗ, tre khô gạt dây điện, để nạn nhân để tách ra, dùng kìm cách điện, búa, rìu cán bằng gỗ để cắt đứt mạch điện đang gây tai nạn, không được chạm trực tiếp vào nạn nhân. Khi phát hiện nạn nhân bị điện giật vẫn còn thở khò khè, tim đập yếu thì phải tiến hành hô hấp nhân tạo và ép tim vào lồng ngực, đúng hay sai? Trả lời sai. Các biện pháp cần áp dụng ngay để cứu chữa nạn nhân khi tách người bị điện giật ra khỏi mạch điện, nạn nhân đã tắt thở, tim ngừng đập. Trả lời đưa nạn nhân ra chỗ thoáng khí, nới rộng quần áo, thắt lưng, moi rớt trong mồm và kéo lưỡi. Nếu lưỡi thụt vào, thực hiện phương pháp hồi sinh tổng hợp liên tục đến khi nạn nhân tỉnh hoặc có ý kiến của y, bác sĩ. Khi gặp dây dẫn đứt rơi xuống đất hoặc còn treo lơ lửng phải làm gì? Trả lời có biện pháp không cho mọi người tới gần quá 10 mét, kể cả bản thân mình. Nếu là nơi có người qua lại phải cử người đứng gác, báo ngay cho trực ca điều độ, trưởng ca vận hành lưới điện. Nếu giao cho người khác đứng cảnh giới thì phải giải thích kỹ biện pháp an toàn cho người cảnh giới biết. Theo quy trình an toàn điện, người chỉ huy trực tiếp là người như thế nào? Trả lời là người có trách nhiệm phân công, chỉ huy và giám sát nhân viên đơn vị công tác trong suốt quá trình thực hiện công việc. Theo quy trình an toàn điện, người lãnh đạo công việc là người như thế nào? Trả lời là người chỉ đạo chung chi công việc do nhiều đơn vị công tác của cùng một tổ chức hoạt động điện lực thực hiện. Điều kiện khi làm việc có điện là gì? Trả lời
Danh mục công việc làm việc có điện phải được lãnh đạo công ty phê duyệt. Người làm việc phải được đào tạo, huấn luyện phù hợp với thiết bị, quy trình, công nghệ được trang bị, phương án thi công và biện pháp an toàn phải được phê duyệt trước khi thực hiện và có quy trình thực hiện công việc. Những công việc nào sau đây cần cấp phiếu công tác mới? Trả lời, công việc có thay đổi nội dung hoặc mở rộng phạm vi làm việc, phiếu công tác có mấy chức danh, kể cả chức danh nhân viên? Trả lời, 7 chức danh, trong một phiếu công tác không cho phép kiêm nhiệm các chức danh nào? Trả lời, người chỉ huy trực tiếp và người cho phép, người cấp phiếu công tác phải có bậc an toàn điện bao nhiêu? Trả lời, bậc 5 an toàn điện, người cho phép trong phiếu công tác bắt buộc phải có bậc mấy an toàn điện? Trả lời, bậc 4 an toàn điện trở lên. Trường hợp nào sau đây cần phải cử người lãnh đạo công việc? Trả lời, các đơn vị công tác không cùng một tổ chức hoạt động điện lực, bậc an toàn điện của người lãnh đạo công việc là bao nhiêu? Trả lời, bậc 5 an toàn điện, chịu hoàn toàn trách nhiệm trước pháp luật về sự đảm bảo đáp ứng các yêu cầu của bậc an toàn điện và những chức danh trong phiếu công tác. Lệnh công tác của đơn vị công tác ghi trong giấy đăng ký công tác là trách nhiệm của đơn vị nào? Trả lời, đơn vị công tác, những người bậc 5 an toàn điện. Ngoài những yêu cầu của bậc 4 an toàn điện thì còn có những yêu cầu nào? Trả lời, biết phối hợp với các đơn vị công tác khác, lãnh đạo công việc, tổ chức tiến hành các biện pháp an toàn và kiểm tra theo dõi thực hiện công việc, thời gian giải quyết đối với trường hợp xử lý sự cố. Trả lời, không quá 1 giờ sau khi nhận được đăng ký từ đơn vị công tác, thời gian giải quyết đối với công tác ngoài kế hoạch. Trả lời, chậm nhất 12 giờ sau thời điểm nhận được đăng ký công tác, thời gian đăng ký công tác có kế hoạch. Trả lời, muộn nhất 07 ngày trước thời điểm bắt đầu thực hiện công tác. Khi đi kiểm tra đường dây, thiết bị bằng mắt thì chỉ cần không một người đi kiểm tra, đúng hay sai? Trả lời, đúng, đi kiểm tra đường dây, thiết bị bằng mắt thì phải có biện pháp nào đảm bảo an toàn? Trả lời, phải xem như đường dây đang có điện, kiểm tra tiến hành trên mặt đất, ban đêm phải có đèn soi, chú ý dây dẫn bị trùng võng và đứt, rơi. Cắm quá nhiều phích cắm hoạt động cùng một lúc có thể xảy ra hậu quả gì? Trả lời, quá nóng dẫn đến hỏa hoạn. Khi rút ổ cắm điện, nên rút như thế nào? Trả lời, nắm chặt tay vào phích cắm để rút điện. Vật liệu nào sau đây gồm cao su, đồng, nhôm, thiết là vật liệu cách điện? Trả lời, cao su. Trong điều kiện bình thường con người tiếp xúc trực tiếp với điện áp xoay chiều là bao nhiêu sẽ nguy hiểm đến tính mạng? Trả lời, 42V. Giá trị dòng điện lớn nhất gây nguy hiểm đến người là bao nhiêu? Trả lời, AC 10mA và DC 50mA. Hãy nêu khoảng cách đảm bảo an toàn điện khi làm việc gần nơi có điện 110kV. Trả lời, khoảng cách an toàn điện khi không có rào chắn 1,5m, khoảng cách an toàn điện khi có rào chắn 1,5m, khoảng cách cho phép nhỏ nhất là 1m, khoảng cách an toàn phóng điện đối với thiết bị, dụng cụ, phương tiện, trừ xe chuyên dùng sửa chữa điện, 6m. Trường hợp nào không được làm việc trên thiết bị trong trạm? Trả lời, thiết bị đang vận hành bị mất điện, thiết bị đã cắt điện nhưng chưa nối đất, thiết bị dự phòng. Khi vào trạm điện phải tuân thủ quy định nào? Trả lời, cấm cho người không có nhiệm vụ vào trạm. Đối với những người vào tham quan, nghiên cứu phải do lãnh đạo đơn vị quản lý vận hành hoặc kỹ thuật viên hướng dẫn. Vào trạm làm việc, tham quan đều phải tôn trọng nội quy của trạm. Những người vào lần đầu phải được hướng dẫn tỉ mỉ. Khi vào trạm điện không người trực làm việc phải tuân thủ quy định nào? Trả lời, có các biện pháp để ngăn chặn những người không có nhiệm vụ vào trạm, có quy trình quản lý vận hành. Phối hợp giữa các đơn vị, phải đảm bảo các điều kiện về điều khiển xa, giám sát từ xa theo quy định hiện hành. Khi làm việc tại tủ máy cắt hợp bộ đang có điện phải thực hiện các biện pháp an toàn nào? Trả lời, không cho phép vào làm việc trong khoang máy ngăn máy cắt nếu vẫn có điện hàm trên hoặc hàm dưới, phải đóng và khóa cách cửa tủ ngăn máy cắt sau khi kéo máy cắt ra ngoài, treo biển ghi cấm vào, điện áp cao nguy hiểm chết người cả hai phía trước và sau tủ máy cắt. Khi thao tác tại chỗ, kéo ra, đưa vào vị trí vận hành thiết bị đóng cách cao áp cần thực hiện các biện pháp an toàn nào? Trả lời, mang găng tay cách điện cao áp, ủng cách điện cao áp hoặc mang găng tay cách điện cao áp, đứng trên ghế, thảm cách điện phù hợp với cấp điện áp. Các yêu cầu khi thao tác xa. Trả lời, do 2 người phối hợp thực hiện, 1 người giám sát, 1 người thao tác trực tiếp, trừ trường hợp thao tác xử lý sự cố khẩn cấp. Cho phép thao tác xa giao tiếp địa với điều kiện nào? Trả lời, mạch khóa liên động của giao tiếp địa đã được thí nghiệm, nghiệm thu và đưa vào vận hành, phải xác định được đường dây hoặc thiết bị điện đã mất điện căn cứ thông số điện áp hoặc xác nhận của nhân viên vận hành có mặt tại trạm điện, phải xác định được trạng thái tại chỗ máy cắt, giao cách ly liên quan đã mở hoàn toàn thông qua xác nhận của nhân viên vận hành tại nơi đặt thiết bị đóng cắt hoặc camera giám sát vận hành khi máy cắt đang mang điện. Được phép thao tác máy cắt tại tủ điều khiển tại máy cắt hay không? Trả lời, không được phép thao tác, trừ trường hợp ngăn ngừa sự cố hoặc cứu người bị tai nạn điện. Cho phép ấn nút thao tác máy cắt tại chỗ trong trường hợp nào? Trả lời,
Máy cắt đã chắc chắn không còn điện. Nhiệm vụ nào sau đây là nhiệm vụ trực ban lưới điện cao thế? Trả lời, cập nhật thông tin, báo cáo điều độ công ty, lãnh đạo xí nghiệp lưới điện cao thế và truyền đạt mệnh lệnh chỉ huy xử lý sự cố đến tổ quản lý vận hành đường dây. Trạm điện, tổ thao tác lưu động. Để triển khai khắc phục sự cố và theo dõi quá trình thực hiện, trực thao tác lưu động thực hiện thao tác tại chỗ theo lệnh của đơn vị nào? Trả lời, ca trực điều độ, trung tâm điều khiển công ty. Xí nghiệp lưới điện cao thế được tổ chức viết, duyệt phiếu thao tác trong phạm vi bao nhiêu trạm biến áp 110 kV? Trả lời, không một trạm biến áp. Xí nghiệp lưới điện cao thế được tổ chức viết, duyệt phiếu thao tác trong phạm vi không một trạm biến áp 110 kV. Trường hợp này, phiếu thao tác chỉ có các bước kiểm tra trạng thái. Thao tác tại chỗ, không có hạng mục thao tác xa, đúng hay sai? Trả lời, đúng. Xí nghiệp lưới điện cao thế được tổ chức viết, duyệt phiếu thao tác trong phạm vi một trạm biến áp 110 kV. Trường hợp này, phiếu thao tác có các bước kiểm tra trạng thái, thao tác tại chỗ và thao tác xa, đúng hay sai? Trả lời, sai. Xí nghiệp lưới điện cao thế được tổ chức viết, duyệt phiếu thao tác trong phạm vi một trạm biến áp 110 kV để thao tác tại chỗ thiết bị đối với những trường hợp nào? Trả lời, thao tác thiết bị chưa có kết nối điều khiển xa, thao tác kéo ra khỏi, đưa máy cắt vào vị trí vận hành, thao tác đóng giao nối đất trong trạm biến áp 110 kV. Nhân viên vận hành không cần lập phiếu thao tác nhưng phải ghi chép đầy đủ các bước thao tác vào sổ nhật ký vận hành trước khi thực hiện thao tác trong những trường hợp nào? Trả lời, xử lý sự cố, thao tác có số bước thao tác không quá 03 bước, thực hiện tại trung tâm điều khiển, thao tác bằng điều khiển từ xa, thao tác có số bước thao tác không quá 05 bước, thực hiện tại các cấp điều độ có quyền điều khiển. Phiếu thao tác được quy định như thế nào? Trả lời, phải rõ ràng, không được sửa chữa tẩy xóa và thể hiện rõ phiếu được viết cho sơ đồ kết dây nào. Mọi sự thay đổi nội dung thao tác để phù hợp với sơ đồ kết dây thực tế phải được sự đồng ý của người duyệt phiếu, phải ghi vào mục các sự kiện bất thường trong thao tác, phải được đánh số theo quy định. Phiếu thao tác không có liên quan đến sự cố, tai nạn được lưu trữ trong thời gian bao lâu? Trả lời, 3 tháng. Quy định thời gian chuyển phiếu thao tác theo kế hoạch tới nhân viên vận hành trực tiếp thao tác là bao nhiêu? Trả lời, trước 45 phút thời gian dự kiến thao tác. Hình thức chuyển phiếu thao tác giữa các đơn vị tham gia thao tác thực hiện theo những hình thức nào? Trả lời, đọc qua điện thoại, chuyển qua fax, mail, hình thức qua mạng khác, hoặc chuyển trực tiếp. Trong quá trình thao tác nếu có xuất hiện cảnh báo hoặc có những trục trặc về thiết bị và những hiện tượng bất thường thì người giám sát, người thao tác phải làm gì? Trả lời, ngừng thao tác để kiểm tra và tìm nguyên nhân trước khi thực hiện các thao tác tiếp theo. Cho phép tạm ngừng thao tác trong những trường hợp nào? Trả lời, thời gian thao tác kéo dài liên tục quá 4 giờ đối với người thao tác trực tiếp tại trạm biến áp, thao tác thực hiện ngoài trời trong điều kiện thời tiết xấu, đang thao tác thì xảy ra sự cố hoặc có cảnh báo hiện tượng bất thường. Người giám sát và người thao tác trong phiếu thao tác có bậc an toàn điện tối thiểu là bao nhiêu? Trả lời, người giám sát bậc 4 an toàn điện, người thao tác bậc 3 an toàn điện. Nhiệm vụ nào sau đây là nhiệm vụ ca trực điều độ, trung tâm điều khiển công ty? Trả lời, chỉ huy thao tác, thực hiện thao tác xa các thiết bị tại các trạm biến áp 110 kV và trên lưới điện 22 kV. Sau khi thực hiện thao tác xa thiết bị trên lưới 22 kV, trực ca điều độ trung tâm điều khiển công ty phải thông báo cho chức danh nào? Trả lời, trực ban vận hành đội quản lý điện. Trực thao tác lưu động có nhiệm vụ nhận lệnh thao tác từ ca trực điều độ trung tâm điều khiển công ty, thực hiện kiểm tra trạng thái thiết bị sau khi trung tâm điều khiển thao tác xa. Thao tác tại chỗ các thiết bị trong trạm biến áp 110 kV theo phiếu thao tác, đúng hay sai? Trả lời, đúng. Trực thao tác lưu động có nhiệm vụ nhận lệnh thao tác từ ca trực điều độ trung tâm điều khiển công ty, thực hiện kiểm tra trạng thái thiết bị và thao tác xa các thiết bị trong trạm biến áp 110 kV theo phiếu thao tác, đúng hay sai? Trả lời, sai. Khi nhận phiếu thao tác từ ca trực điều độ, trung tâm điều khiển công ty, trực giao nhận lưới điện cao thế chuyển phiếu thao tác này đến trực thao tác lưu động để chuẩn bị thực hiện thao tác theo lệnh trực tiếp từ ca trực điều độ trung tâm điều khiển công ty. Đúng hay sai? Trả lời, đúng. Người duyệt phiếu thao tác kế hoạch tại phòng điều độ công ty là các chức danh nào? Trả lời, trưởng, phó phòng điều độ hoặc người được ủy quyền. Người duyệt phiếu thao tác đột xuất tại phòng điều độ công ty là các chức danh nào? Trả lời, trưởng, phó phòng điều độ, trực chính, trưởng ca, phụ trách ca trực điều độ. Trách nhiệm của đơn vị điều độ có liên quan đến công tác trên hệ thống điện bao gồm những trách nhiệm nào? Trả lời, lập, duyệt phương thức vận hành, lịch cắt điện, thông báo, gửi lịch cắt điện đã duyệt cho các đơn vị quản lý vận hành, chỉ huy thao tác cắt điện, bàn giao đường dây, thiết bị điện cho đơn vị quản lý vận hành theo quy định và thời gian được duyệt, treo thẻ, hình thức khác để nhận biết được đơn vị công tác đang thực hiện công việc trên đường dây, thiết bị điện, khôi phục lại đường dây, thiết bị điện khi đơn vị quản lý vận hành kết thúc công tác. Thực hiện thủ tục giao nhận đường dây, thiết bị điện đưa vào vận hành,
Trách nhiệm nào không phải là trách nhiệm của đơn vị điều độ có liên quan đến công tác trên hệ thống điện? Trả lời, chủ động phối hợp với đơn vị công tác, đơn vị quản lý vận hành triển khai thực hiện công việc theo đúng kế hoạch. Trách nhiệm nào là trách nhiệm của đơn vị điều độ có liên quan đến công tác trên hệ thống điện? Trả lời, lập, duyệt phương thức vận hành, lịch cắt điện, thông báo, gửi lịch cắt điện đã duyệt cho các đơn vị quản lý vận hành. Thống nhất với các đơn vị quản lý vận hành có liên quan về tiến độ và tổ chức các đơn vị công tác phù hợp với công việc, chủ động phối hợp với đơn vị công tác, đơn vị quản lý vận hành triển khai thực hiện công việc theo đúng kế hoạch. Nhiệm vụ nào sau đây là nhiệm vụ của ca trực điều độ trung tâm điều khiển công ty liên quan đến thao tác, công tác lưới điện 110 kV? Trả lời, chỉ huy thao tác, thực hiện thao tác xa đối với các thiết bị tại trạm biến áp 110 kV. Sau khi thao tác xong thông báo đến trực ban vận hành đội quản lý điện. Trực giao nhận lưới điện cao thế, ra lệnh trực thao tác lưu động thực hiện kiểm tra trạng thái thiết bị, thao tác tại chỗ các thiết bị trong trạm biến áp 110 kV theo phiếu thao tác, trao đổi thông tin với trực ban lưới điện cao thế để thực hiện công việc tại trạm biến áp 110 kV theo phiếu công tác. Nhiệm vụ nào sau đây không phải là nhiệm vụ của ca trực điều độ trung tâm điều khiển công ty? Trả lời, điều động, phân công nhiệm vụ và theo dõi ca trực vận hành. Trực ca điều độ, trung tâm điều khiển công ty được ra lệnh thao tác cho các chức danh nào nhận lệnh thao tác? Trả lời, trực ban vận hành đội quản lý điện, trưởng tiếp trung tâm điều khiển, trực thao tác tại tổ thao tác lưu động xí nghiệp lưới điện cao thế. Trực ca điều độ, trung tâm điều khiển công ty trao đổi thông tin, cắt, đóng điện, đăng ký công tác. Giao, nhận hiện trạng thiết bị, với chức danh nào để thực hiện công việc trên lưới điện 22 kV theo phiếu công tác? Trả lời, trực ban vận hành đội quản lý điện, cấp điều độ công ty tổ chức viết, duyệt chuyển phiếu thao tác tới ca trực vận hành cấp dưới và chỉ huy thao tác đối với những trường hợp nào? Trả lời, thiết bị thuộc quyền điều khiển của điều độ công ty và đồng thời khi có phối hợp thao tác thiết bị tại nhiều trạm điện, nhà máy điện với các bộ phận trực ca điều độ trung tâm điều khiển, đội quản lý điện. Tổ thao tác lưu động cùng tham gia thao tác theo không một phiếu thao tác, thiết bị thuộc quyền điều khiển của điều độ công ty và đồng thời khi có thực hiện thao tác xa từ cấp điều độ. Cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã đồng hành. Hẹn gặp lại ở các video tiếp theo với nhiều thể loại hấp dẫn.